đã đến mùa của những chuyến đi. Còn gì bằng cảm giác vừa đáp máy bay là đã có ngay làn da căng bóng make up mướt mượt và tận hưởng ngay buổi đi chơi đó. Yên tâm vì đã có bảo bối đây rồi. Các chị em bên trời Tây đang dần dần chen dùng chiếc mặt nạ thạch Bioden này để đắp trên máy bay này, để khi hạ cánh thì da sẽ căng mướt, đủ ẩm cho cả một ngày đi chơi, make up lên mượt mà hơn nữa. Mặt nạ dạng thạch mát lạnh, mềm mịn, ôm khít mặt giúp tinh chất không bay hơi mà thẩm thấu sâu vào da. Công thức của Bioden chứa collagen phân tử nhỏ, niacinamide cùng nhiều dạng HA, hỗ trợ cấp ẩm sâu, cải thiện độ đàn hồi, giúp da căng mướt, lỗ chân lông trông gọn gàng và sắc da sáng hơn. Đặc biệt còn hỗ trợ dưỡng da mịn màng, săn chắc gần như tức thì, nhờ khả năng khóa ẩm tốt, da như được ngậm nước, đến lúc tháo mát là thấy ngay làn da glowy, căng bóng và tươi tắn liền. Cũng là một cách hay để tận dụng cho những chuyến bay dài. Các nàng lúc này là nên dinh về rồi đó nha.